mấy khi khách đến chơi nhà, hát lời rót xuống trên trà mời nhau, hát lời rót xuống trên trà mời nhau. Mời anh xơi một miếng trầu, dẫu rằng vẫn biết qua cầu gió bay. Giá em đừng hát hay, giá em đừng nền ná, đừng ao thứ thân, đừng khăn mó quà, đừng hát câu người ơi người ở đừng về. Cho buông ánh mắt ngập ngừng để người dưng nhớ người dưng thế này. Giá miếng trầu đừng cay, giá chén trà đừng chát, giá người ngoan đừng hát thì dối hơi ai lại phá lòng để bây giờ ra ngõ anh mấy trông ra ngõ mà trông. Kính thưa quý vị thân mến, và tại tư gia của họ gia đình nhà trai chúng tôi trong buổi chiều ngày hôm nay thì chúng tôi sẽ được hân hoan nồng nhiệt chào đón toàn thể các cụ ông cụ bà, cô dì chú bác, các anh chị nam thanh nữ tú, họ hàng nam nữ, quan viên hai họ bốn bên cũng đã cùng trở về với tư gia của họ gia đình nhà trai chúng tôi trong buổi chiều ngày hôm nay. Dạ vâng, lời đầu tiên thì cho phép Thanh Thùy xin được thay mặt cho ekip thực hiện chương trình được trở về từ trung tâm tổ chức sự kiện tiệc cưới Thảo Diên. Xin được gửi đến tất cả quý vị một lời kính chúc sức khỏe, kính chúc thành công và một lời chào trân trọng nhất. Kính thưa quý vị thân mến, và hiện diện ở trên sân khấu chính ngay lúc này đây là sự hiện diện của hai nhân vật chính của chúng ta trong buổi chiều ngày hôm nay, chàng rể Cao Huấn và cô dâu Hồng Hạnh. Và ngay bây giờ đây, Thanh Thùy cũng xin được trân trọng kính mời hai bạn sẽ cùng cúi chào tất cả quý vị một cái cúi đầu thật sâu để thay cho lời chào, lời cảm ơn đến toàn thể quý vị ngày hôm nay đã cùng có mặt tại đây và chúc mừng ngày cho hai bạn. Xin được trân trọng kính mời. Quý vị thân mến, và chàng rể và nàng dâu của chúng tôi cũng đã cùng ra mắt và cúi chào với tất cả quý vị rồi. Và ngay bây giờ đây thì chúng con cũng xin được kính mời tất cả quý vị hãy cùng dành một tràng pháo tay thật lớn hơn nữa để cùng chúc mừng hạnh phúc cho hai bạn đi ạ. Xin cảm ơn quý vị rất là nhiều. Kính thưa quý vị thân mến, và có thể nói rằng tình yêu đó là một món quà mà tạo hóa đã ban tặng cho con người chúng ta, là một điều kỳ diệu để đưa con người chúng ta đến gần nhau hơn. Bởi trong cuộc đời này, đố ai sống mà không yêu, không nhớ, không thương một kẻ nào, đúng không quý vị? Và chàng rể và nàng dâu của chúng tôi cũng nằm trong quy luật của tự nhiên ấy. Hai bạn đã từ người lạ trở thành người quen, và từ người quen thì họ đã yêu nhau từ khi nào mà chắc chắn rằng họ cũng đã không hề hay biết, mà chỉ biết rằng một phút xa nhau thôi thì họ cũng đã đủ nhớ nhau rất nhiều rồi. Quý vị thân mến, và chắc chắn rằng chàng rể Cao Huấn của chúng tôi cũng đã cùng thủ thỉ với nàng dâu Hồng Hạnh rằng: em ơi, đất quê anh thì đầy nắng và gió, mà trai quê anh thì vừa chịu khó lại dễ thương. Nếu mai này ba mẹ anh muốn tìm dâu Thảo thì em có muốn về quê đó với anh không? Đó chắc chắn là những lời cầu hôn, những lời thủ thỉ rất ngọt ngào của chàng rể dành cho nàng dâu. Và khi nhận được cái gật đầu đồng ý từ người con gái xinh đẹp tên Hồng Hạnh ấy thì cũng là lý do mà ngày hôm nay ekip thực hiện chương trình được có mặt tại đây và chúc mừng hạnh phúc cho hai bạn. Kính thưa quý vị thân mến, và các cụ chúng ta thường hay có câu nói như thế này: trăm năm thì trông gói người ta, trai tài gái sắc cũng khéo là chọn nhau. Chuyện tình duyên thì đã có trầu cau, cha mẹ dạm hỏi cưới nhau cũng phải chọn ngày. Và trải qua những năm tháng tìm hiểu thì ngày hôm nay chàng rể và nàng dâu cũng đã quyết định tiến tới hôn nhân, một cung bậc cảm xúc cao lớn nhất của tình yêu. Để rồi hai bạn đã về thưa chuyện với hai bên gia đình. Ngày hôm nay hai bên gia đình cũng đã chính thức chọn ra được một ngày, đó là ngày lành tháng tốt, tức là ngày mùng 5 tháng 10 năm 2022 dương lịch nhằm ngày mùng 10 tháng 9 năm 2022 âm lịch. Hai bên gia đình cũng đã chính thức long trọng tổ chức lên một chương trình đại lễ thành hôn, xe kết mối lương duyên cho đôi con trẻ, và chứng tỏ một điều rằng từ đây hai bạn cũng đã chính thức nên vợ thành chồng và cùng được về chung một mái nhà. Quý vị thân mến, và không để quý vị phải chờ lâu hơn nữa, ngay bây giờ đây tại tư gia của họ gia đình nhà trai, Thanh Thùy xin được trịnh trọng tuyên bố buổi lễ thành hôn cho hai bạn Cao Huấn sánh duyên cùng với Hồng Hạnh xin chính thức được bằng phép bắt đầu. Một tràng pháo tay thật lớn lên quý vị ơi.
vâng, xin được cảm ơn những tràng pháo tay của tất cả quý vị rất nhiều. Kính thưa quý vị thân mến, và ngày hôm nay thì ekip thực hiện chương trình chúng con cũng đã được trở về từ trung tâm tổ chức sự kiện tiệc cưới Thảo Diện. Rất vui khi được đồng hành cùng với đại gia đình nhà trai trong chương trình đại lễ thành hôn hạnh phúc của hai bạn trong buổi chiều ngày hôm nay, và nhận được lời mời cũng như là nhận được sự ủy quyền từ phía tư gia của họ gia đình nhà trai, thì tất cả anh em ekip thực hiện chương trình chúng con lại tiếp tục khoác lên mình những chiếc áo và trở thành những người nghệ sĩ. Dù như thế nào đi chăng nữa thì cũng rất là mong nhận được những ý kiến đóng góp, những tấm lòng chân tình từ phía quý vị để cho trung tâm tổ chức sự kiện tiệc cưới Thảo Diện ngày một hoàn hảo hơn nữa, thành công hơn nữa, được không quý vị? Và xin quý vị một tràng pháo tay thật lớn hơn nữa để chúc mừng đi quý vị. Xin được cảm ơn quý vị rất nhiều. Kính thưa quý vị thân mến, và ngày xưa yêu nhau thì cô dâu và chú rể thường trao cho nhau những lời nguyện ước, những tình cảm chân thành nhất. Nhưng mà ngày hôm nay khi họ đã là của nhau rồi, đã nên vợ thành chồng, thì họ lại có một kỷ vật để trao cho nhau, đó chính là đôi vòng nhẫn cưới. Và ngay bây giờ đây, tại giây phút thiêng liêng này, Thanh Thùy xin được trân trọng kính mời chàng rể và nàng dâu sẽ cùng trao cho nhau đôi vòng nhẫn cưới trước sự chứng kiến của tất cả quý vị có mặt tại đây để cùng chứng tỏ tình yêu đẹp, tình yêu vĩnh cửu của mình. Xin được trân trọng kính mời. Quý vị thân mến, và quý vị cũng đang cùng được chứng kiến một khoảnh khắc rất là đẹp, hạnh phúc và ý nghĩa khi họ đang cùng tay trong tay trao cho nhau đôi vòng nhẫn cưới. Và chắc chắn rằng là quý vị không biết rằng đó là một khoảnh khắc thật là đẹp, thật là ý nghĩa. Nó đánh dấu một mốc son rất lớn trong cuộc đời của mỗi con người. Và đứng cạnh cô dâu và chú rể ngay lúc này đây thì Thanh Thùy có thể cảm nhận thấy được họ đang nói với nhau một điều rằng: anh ơi, ta trao nhau chiếc nhẫn bình thường, tuy rằng không phải nhẫn kim cương, nhưng mà chất chứa tình thương dạt dào. Ta yêu nhau, yêu lắm phải không nào? Đưa tay ra.
làm chương trình chúng tôi thì không muốn nhắc lại nữa, mà chúng tôi chỉ muốn nói rằng xin được cảm ơn tạo hóa đã ban tặng cho hai con người trái tim đồng điệu. Xin được cảm ơn ông Tơ, bà Nguyệt đã xe duyên cho họ để họ đến cạnh nhau và cùng xây đắp lên một ngôi nhà hạnh phúc. Và hơn bao giờ hết, xin được cảm ơn những bậc làm cha, làm mẹ đã có công ơn sinh thành và dưỡng dục họ để họ đi đến bến bờ hạnh phúc như ngày hôm nay. Bởi đi khắp thế gian thì không ai tốt bằng mẹ, gánh nặng cuộc đời thì không ai khổ bằng cha, nước biển mênh mông thì không đong đầy tình mẹ, mây trời lồng lồng không phủ kín công cha. Tần tảo sớm hôm mẹ nuôi con khôn lớn, mang cả tấm thân gầy cha che chở đời con, mà con dù lớn thì vẫn là con của mẹ. Đi suốt cuộc đời thì lòng ba mẹ vẫn mãi theo con. Và cũng để chúc mừng hạnh phúc cho hai con trong buổi chiều ngày hôm nay thì chúng con xin được trân trọng kính mời trở về với trung tâm sân khấu. Diện của người mẹ kính yêu của cô dâu Hồng Hạnh cũng có một món quà đầy yêu thương trao gửi cho hai con trong buổi chiều ngày hôm nay. Chúng con xin được kính mời mẹ sẽ cùng trở về với sân khấu ạ. Chúng con xin được trân trọng kính mời.